Mình thì không phải là YouTuber, hồi giờ thì cũng chưa có ý định làm YouTube, nhưng mà có một số cái muốn chia sẻ với mọi người. Đặc biệt là anh em, cô bác mà bị bệnh gút. Thì trước đây thì mình cũng có cái clip chia sẻ về việc uống nước dừa và lá trầu. Thì cái bài đó cũng khá là hiệu quả. Nhưng có điều là nó cũng hơi tốn tiền hơn một chút. Ngày nào cũng uống nước dừa với lá trầu thì nó cũng gọi là hơi tốn, và nó cũng chỉ được có một liều thôi. Thế thì sau này thì mình chuyển qua uống tía tô để giảm lượng axit uric trong máu đó. Thì cái bài này thì anh em coi trên mạng hoặc là truy cập vào Google thì mình sẽ thấy cái hiệu quả công dụng của lá tía tô. Cái này mình không nói nữa, nhưng mà mình uống một thời gian thì có hiệu quả rất là tốt. Hai nữa là chi phí thì giá thành nó rẻ. Thế thì sau một thời gian dài được người nhà hái tía tô phơi khô gửi cho uống, thì mình thời gian đó thì chủ yếu uống là tía tô khô thôi. Thế và sau này thì mình thấy cái công dụng của nó tốt. Với lại sẵn nhà cũng có một chút vườn đất, nên là mình cũng bắt đầu trồng tía tô để uống. Thì sau này thì mình uống tía tô tươi là chủ yếu, do là nhà hạ trồng. Thì nhiều anh em, cô bác mà không có điều kiện trồng thì mình mua ở chợ cũng được. Mà tất nhiên là mua ở chợ thì cái độ tin tưởng là người ta không dùng thuốc trừ sâu, không dùng chất kích thích ấy, thì nó sẽ độ tin cậy nó sẽ ít hơn là mình tự trồng tự hái, mình không dùng thuốc gì cả thì mình uống nó yên tâm hơn. Thì đây là mấy cái bụi tía tô mình tự trồng được mấy tháng nay, bây giờ thì cứ túc tắc hái uống vậy thôi, thì rất là yên tâm. Thế thì mỗi lần uống thì mình trung bình mình hái khoảng từ 15 cho tới 20 đọt. Nấu một lần thì mình chế được khoảng 2 ly cối là vừa, cái nồng độ nó vừa. Và những cái lần là mình ăn uống thịt nó nhiều hơn bình thường một chút thì sau đó là mình sẽ uống liên tục 1-2 ngày là nó sẽ giải, và gần như là không thấy đau nhức gì hết. Thì đây mình cũng chia sẻ với anh em. Nếu mà mình có nhiều thì mình hái mình phơi khô để uống dần. Thế còn không, hoặc là không có nhiều, hoặc là làm biếng thì thôi, mình hái tươi mình uống. Đây là mình hái khoảng 20 đọt này, đủ một lần uống. Cái này thì nếu có thể thì mình làm siêng, mình cắt cả cái thân nó cũng được nhé. Thân nó cắt nhỏ ra, nấu lên nó cũng ra nước nhiều, giống như trà vậy. Sau khi hái xong thì mình rửa sơ một vài nước tùy độ sạch. Ví dụ vườn nhà mình thì cây nó mọc cao, nó cũng ít bám bụi, với lại đang mùa mưa nên là nó mưa suốt đó, ngày nào cũng mưa, thành ra mình chỉ cần rửa 1-2 nước là được. Rồi mình sạch sẽ xong rồi mình mang vô nấu nước. Mình dùng khoảng 1,5 lít cho tới 2 lít nước nấu 20 đọt tía tô là vừa. Thì 1,5 lít 2 lít nước thì mình nấu còn khoảng hơn 1 lít. Thì lấy ra được 2 ly, uống 2 lần trong ngày là được. Anh em nào mà cảm thấy chưa đủ thì có thể uống thêm 1 ly nữa, tức là khoảng 3 ly trong ngày, khoảng 30 đọt. Còn mình thì trước đây cái nồng độ hút nó cũng cao lắm. Thì có thời gian đầu thì mình uống cả ngày, tức là ngày thông thường mình uống khoảng 2 lít, 4 đến 5 ly thường.
Sau này nó ổn định cái hàm lượng uric rồi thì mình giảm bớt xuống còn khoảng 2 ly một ngày, tức là khoảng 10 đọt, 15 đọt. Mình nấu nước sôi xong rồi mình mới bỏ lá vô sau. Đối với những cái cành già thì mình nên cắt nhỏ, cắt khúc khoảng 2-3 cm để cho nước nó ra được nhiều hơn. Thế còn cái đọt thì chắc không cần, vì mình thấy nước nó ra cũng rất là đậm màu. Thì anh em nào chưa uống ấy, thì cứ yên tâm là uống cái này nó dễ uống lắm. Nước tươi thì nó có thể hơi ngai ngái một chút, nhưng mà uống quen là thấy nó cũng bình thường, rất là dễ uống, không có vấn đề gì cả. Thế còn nếu mà chúng ta có điều kiện hoặc là nhiều, chúng ta phơi khô được để hãm giống như uống nước trà, thì uống một thời gian có khi lại nghiện ấy. Vì nó rất là thơm, và uống khô thì nó thơm và ngon và dễ uống hơn. Thậm chí là anh em nào mà chưa biết uống nước trà thì có khi là uống nước lá tía tô còn dễ uống hơn nước trà khô. Thế còn đối với anh em mà các bác mà uống nước trà rồi thì uống tía tô này thì quá đơn giản, thơm, ngon, dễ uống, uống lâu rồi có khi ghiền. Đó, đặc biệt là mình tự trồng được, hoặc là mình có cái mối uy tín nào đó mình mua xin được thì chúng ta uống hàng ngày thay trà cũng rất là tốt. Khi nước bắt đầu sôi rồi thì chúng ta mới bắt đầu bỏ lá vô. Lật qua lật lại xíu cho nó chín đều để nó ra nhiều nước. Nói chúng ta thấy sơ qua là nước một xíu thôi là nó đã phai cái nước ra rất là xanh. Đặc biệt là mình vừa hái ở vườn nó rất là tươi, chất lượng tốt. Một cái tác dụng phụ của lá tía tô, tác dụng phụ nhưng mà lại tác dụng tốt, là đặc biệt là tía tô nó có tác dụng tẩy tàn nhang, tẩy vết nám. Cho nên nếu ai uống lâu ngày thì trong khoảng tháng trở lên thì chúng ta thấy tác dụng rất là tốt đối với da, là da sẽ sáng hơn và bớt những cái mụn cám hoặc là vết nám, cảm thấy mờ đi, và đặc biệt là da trắng hơn đấy. Uống một thời gian hơn một tháng mà vợ nó ghen tị vì ở trong nhà rồi uống nước lá tía tô này trắng hơn cả vợ luôn. Thì đấy các tác dụng rất là tốt, đặc biệt là chị em phụ nữ không có bị gút thì uống cái lá tía tô này thường xuyên cũng có tác dụng rất là tốt đối với da. Thì nước sôi rồi thông thường là mình để thời gian nó khoảng 10 phút. Sau đó khoảng 10 phút là được. Mình giảm cái nhiệt độ xuống cho nó vừa đủ sôi. Thì chúng ta biết là nước sôi thì nó nhiệt nhiều, nhiệt ít thì nó vẫn cứ sôi là luôn luôn đủ 100 độ. Cho nên chúng ta tăng nhiệt độ lên mấy thì nó cũng chỉ là 100 độ thôi, trong nước mà. Chúng ta không cần cái độ sôi nó nhanh mạnh quá, nó làm nát. Có thể là nước nó không ra cấp tốc như vậy, mà nó sẽ phai thôi ở trong lá ra từ từ. Chúng ta cứ để khoảng 10 phút, theo kinh nghiệm của mình thì thấy nước ra là vừa đủ. Chia sẻ thêm với lại anh chị cô bác là để trồng cái tía tô thì mình mua cái hạt giống rau tía tô của Thuận Điền. Mình không có quảng cáo cho Thuận Điền đâu, nhưng mà mình mua cái hạt giống này về thì mình ươm là mình trồng. Mà cái tỷ lệ nảy mầm của nó cũng không được cao lắm, cho nên là anh em nào mà có kinh nghiệm mà làm cho hạt giống nảy mầm tốt ấy, thì chia sẻ xuống dưới cho mình, chứ mình gieo cái này 10 hạt mà nó cũng lên được có vài hạt à. Nói chung nó lên được khoảng vài 30 hạt thì cũng là tốt rồi, nhưng mà hiệu quả nảy mầm của nó thì cũng chưa tốt lắm. Có thể là mình sử dụng phương pháp canh tác nó cũng không có tốt, không có đúng như nhà vườn, mình dân amateur. Thì nếu chúng ta có khoảng vài thùng xốp mà chỗ có nắng thì chúng ta có thể tự trồng nó được, thì dùng nó yên tâm hơn.
Cái tô này mà chúng ta trồng được cỡ khoảng 2 thùng 3 thùng xốp mà được khoảng 20-30 cây thì chúng ta dùng thoải mái đấy. Thì nhà mình thì trồng được 2 vạt. Đây là một cái vạt cũ rồi, thì bây giờ nó cành, nó bắt đầu ra bông rồi, ra bông ra hoa rồi thì mình để kệ nó luôn, để mai mốt nó ra hạt thì nó tự nảy mầm, nó rụng xuống nó tự nảy mầm mọc tiếp, thì tự nhiên thì nó dễ hơn. Thế còn cái vạt sau này thì mới trồng cũng dễ tốt, phân nước đầy đủ là nó lên thôi. Thì đấy, mình trong vườn nhà mình chỉ trồng 2 bụi này, mỗi bụi thì chừng khoảng 20 cây, là cảm thấy dùng cũng thoải mái, cũng không nên nỗi thiếu, cũng chưa đủ dư để phơi khô nên mình cứ dùng tươi. Khoảng chục phút là được thì mình chắt ra ly. Một ly thì uống liền, còn một ly thì để cách vài tiếng sau mình uống. Cũng chia sẻ thêm với anh em ấy là mình thì vẫn ăn thịt bình thường, tất nhiên là có ít hơn một chút so với cái hồi trước khi bị bệnh, và gần như kiêng các loại thịt đỏ, đặc biệt như là thịt bò này, thịt dê, thịt chó. Có một cái loại gia cầm tưởng là ăn được nhưng mà ăn vào là cũng dính liền, đó là vịt xiêm, hay ngoài Bắc thì gọi là con ngan á. Thì thịt nó cũng đỏ au giống như thịt bò vậy, thế nên là nó cũng chứa nhiều cái thành phần mà gây lên cái axit uric trong máu, thế nên là sau này mình cũng sợ thịt vịt xiêm luôn rồi. Và cơ địa của từng người thì nó khác nhau, nhưng mình rất bị nhạy đối với lại nội tạng, đặc biệt là nội tạng heo, lợn ấy. Cái đó mình thấy nó còn nhanh hơn cả thịt chó, thịt bò luôn cơ. Nên sau này mình gần như kiêng nội tạng. Thế còn các cái loại thịt bình thường như thịt gà, thịt vịt, thịt lợn thì mình vẫn ăn ở cái mức độ vừa phải, ít ít thì duy trì được. Và khoảng 1 năm nay thì mình gần như không dùng thuốc. Vì chúng ta biết là cái thuốc Tây ấy thì kiểu gì thì trong cái thành phần của nó cũng có những cái độc tố, đặc biệt là mấy cái loại thuốc Tây chữa gút của Việt Nam ấy, như là cái thuốc Cosilong là lâu lâu trước đây mình có uống, tức là trước khi nhậu uống viên, sau khi nhậu uống viên thì gần như cũng không bị gút. Nhưng mà trong cái thành phần của nó thì chúng ta biết là nó có một cái độc tố của cây bả chó, cây mà sản xuất ra cái thuốc bả chó đó. Nó rất là độc, nên sau đó thì mình gần như là không có sử dụng loại này, mà cố gắng là nếu mà mình biết là bữa nào mình có liên hoan, nhậu nhẹt gì đó thì mình lo mình chuẩn bị trước, tức là uống nước dừa lá trầu trước sau, tía tô trước sau bữa ăn, bữa nhậu đó. Và tất nhiên là trong bữa thì mình phải cố gắng là mình kiểm soát được cái lượng thịt mà mình ăn vào, để tránh cái trường hợp phải uống thuốc Tây. Còn trường hợp nào bất đắc dĩ nó đau rồi thì tất nhiên mình cũng phải dùng thuốc Tây thôi để nó khỏi đau. Chứ còn nếu mà thà uống trước, chịu độc trước khi nó sưng thì nó sẽ, một là không sưng đau, hoặc là sưng đau sơ sơ một chút rồi nó hết liền. Chứ còn nếu mà chúng ta đợi khi mà nó sưng đau lên chúng ta uống thuốc thì có khi 3 ngày, 5 ngày vẫn chưa hết. Thế còn sau đó thì tốt nhất là nên chúng ta chủ động uống các cái loại dược liệu mà chúng ta sẵn có. Mình vẫn nói với lại người thân, bạn bè, vợ, con, dân Việt Nam mình thì chỉ được cái giỏi là hớp thuốc Tây. Cứ đau bệnh thì là đi mua mấy viên thuốc Tây, bỏ miệng chiêu ngụm nước là nhanh lắm. Chứ còn thảo dược xung quanh thì nó rất là rẻ, rất là lành, tốt, mà chúng ta thì không chịu làm uống, thì cái đó rất là đáng tiếc. Thì cái mình xác định là
tía tô này nó sẽ theo mình suốt đời đấy, vì uống nó rất nhiều cái tốt mà bổ rẻ, dễ làm, nó sẽ đỡ hại cho thận chúng ta khi mà chúng ta lạm dụng thuốc tây. Thì đây là những cái chia sẻ, những cái kinh nghiệm đơn giản của mình thôi. Còn anh em bạn bè có những cái kinh nghiệm, những cái bài thuốc nào hay thì comment xuống dưới bổ sung thêm, chúng ta chia sẻ cho nhau. Xin cảm ơn mọi người đã theo dõi.